Nhiều sụn bò. Đặc biệt là nhiều loại chả nữa. Thì ở đây là Phú thấy có cái chả cua đúng không chị? Chả cua, chả mình làm đó. Ồ. Ồ. Chả độc quyền. Lạ quá. Xin chào cả nhà, Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với team Phú Travel. Thì kênh sẽ phát sóng clip mới hàng ngày vào 17 giờ hàng ngày. Cả nhà ủng hộ tụi mình bằng cách like, share cũng như lẫn nút subscribe và xem hết clip để clip được sự tương tác tốt hơn nha cả nhà. Ngày hôm nay chúng ta sẽ đi ăn món bún bò Huế Gia Hội. Một món ăn khá là quen thuộc, lâu ngày chúng ta lại quay để vậy bún bò Huế. Bún bò Huế ở đây có gì thì có rất là nhiều thứ luôn và rất là hấp dẫn luôn. Nói chung là có một số nguyên liệu lạ nữa thì để vô trong chúng ta mới có thể tìm hiểu phân tích rõ được. Ở đây là địa chỉ là chi nhánh 1 nha, 81 đường 23 phường Tân Quy, quận 7. Đi xuống cuối đường số 15 luôn chúng ta mới đi vô tới được cái đường số 23 này, cứ theo tụi mình chạy là đến thôi. Ở trong đây vừa là hẻm vừa là đường. Nói chung là ngày hôm nay cũng quay cái này nè cũng hơi bị trục trặc một chút xíu, một lát mình sẽ chia sẻ hơn tại vì ở đây có hai chi nhánh lận mà không quay được chi nhánh bên kia, mình muốn quay chi nhánh bên đây. Thôi xin mời cả nhà chúng ta vào trong tìm hiểu. Rồi, đây, trước khi vô thì ở phía trước là có nguyên một cái bảng giá luôn. Đó. Đây là tô lớn, tô dừa. Tô lớn 40.000, tô dừa 35.000. Tô đặc biệt, nó lủng lỗ 50.000. Tô bánh bèo, bánh lọc. Ở đây có bán chả nữa, chả bò, chả lụa, chả cua, chả da, chả tôm. Cái đặc biệt mà em muốn chia sẻ chính là ở đây bún bò Huế là có cái chả da này nè. Rồi, đi vô. Rồi, bây giờ chắc là xin phép em cho anh giới thiệu một tí xíu cho mọi người cùng xem. Em tên là Dạ em tên Huyền. Huyền. Dạ đúng rồi. Huyền. Quán của mình là bán chính xác từ mấy giờ Huyền? Dạ 6 giờ rưỡi sáng tới 9 giờ tối. 9 giờ tối luôn. Đó. Thì bây giờ là mình đi vô trong đi nhường cho bạn. nhờ Huyền giới thiệu giùm anh mấy cái nguyên liệu nha. Dạ Bình tĩnh nha. đây là móng bò. Móng bò. Dạ. Đây là móng bò. Đây là đuôi. Đuôi bò. Đuôi bò. Quá trời luôn. Gân trong, gân nạm. Gân trong, gân nạm em cầm lên coi được không? Cái trong với cái nạm nó khác nhau. Đây cái này là gân trong mà. Gân trong. Nó có màu trong đúng không? Đó. Nạm. Còn cái này là nạm này. Đây là cục nạm. Wow. Cục thịt nạm. Đấy luôn. Đây là da bò. Da bò. Đây ai ăn thì mình bỏ vô thôi chứ cho kêu không có đâu. Còn cái này là gân vàng. Da bò nó có hạn thôi đúng không em? Dạ đúng rồi. Thấy này, cái cục da bò dày ghê. Gân vàng. Gân vàng. Cái này chả cua. Chả cua thôi. Chả cua. Rồi chả vàng vàng này là chả cua đó. Còn chả khoanh này. Đây cái chả khoanh. Chả da khoanh. Chả da khoanh. Đó.
Đó. Tức là Một cuốn ra. một cuốn ra. Ôi lão ha. Cái này là coi như là trong một tô bún bò là của mình là có cái chả này hay sao? Đúng rồi. Một tô bún bò là có 2 loại chả, chả này với chả này, còn chả này là thêm ai kêu mới bỏ. À. Đó. Cái bên này. Còn chả này là chả bò, chả lụa. Chả bò, chả lụa. Đây chả bò là chả đỏ đỏ này nè. Còn chả này là chả lụa này, trắng trắng. Chả lụa. Tất cả các chả là coi như là ở nhà của mình hết. Dạ đúng rồi, nhà em làm hết trơn á. Còn đây là bò viên. Bò viên. Rồi tái thì ai cũng biết hết trơn rồi. Tái hai mới rồi, tàu hũ. Đây là lòng bò. Lòng này em lấy lòng phá lấu. À. Dạ, lòng này người ta luộc sẵn rồi, lòng phá lấu người ta luộc sẵn rồi em lấy. Anh thấy là có lẩu bò luôn, đúng không em? Tức là nhưng là cái đó bán từ sáng luôn hay sao? Dạ, từ sáng luôn, sáng em cũng bán luôn. Bán lẩu luôn. Dạ. Rồi. Ủa mà sáng là có hết đầy đủ đồ luôn không? Đúng rồi. Cái này là sụn bò nè. Sụn bò nè. Sụn bò, hồi nãy mới vớt ra. Dạ. Sao đã. Cái này bán ký 150. Bán ký là 150. 150 một ký. Dạ heo, cục 10 Dạ heo. Cục 10.000. Cái lẩu bò này là coi là em phải nấu một cái nồi nước lèo khác nữa hả? Ở đây nè. Dạ không, cái này thì quán em chỉ là một nước thôi. À. Bún bò là một nước thôi. À vậy coi như là cái này là lẩu bún bò Huế cả nhà ơi, chứ không phải là bún lẩu bò kia nha. Nhưng mà vẫn có khoai môn, vẫn có tàu hũ. Có đầy đủ hết. Có đầy đủ hết. Nó đậm lắm. Ồ. Ăn lẩu bò nó đậm. Đúng không? Rồi nhìn lại nha. Nhìn lại. Đấy chưa? Cái 30.000 sụn bò nạc cái gì? Trời. Ngon như là ở đây không phải hẳn chỉ là bán bún không. Bây giờ sao ta? Mình có tất cả là 30, giá 35, 40 và 50 đúng không? Dạ đúng rồi, 30 là tô nhỏ, 35 là tô vừa. Có giá 30 nữa hả? Dạ có, ai ăn tô nhỏ siêu siêu giống như em đấy. À, 30 thì mình được cái nguyên liệu nào em? Dạ 30 thì mình bỏ gân là tùy người ăn thôi. À. Ăn gì em bỏ đó thôi. Ăn gì thì bỏ đó. Nhưng mà 30 thì không có đuôi với sụn. Không có đuôi với sụn. Với giò heo. Tại mấy cái đó nó mắc không bỏ được. Ok. Rồi. Đây là các loại rau ăn bún bò Huế. Có giá, rau muống bào, có chuối, có ngò gai, với là tí tô nữa nè. Kinh giới, kinh giới, nhầm sang tí tô rồi. Không sao. Này là rau lẩu, cải bẹ xanh, rau mồng tơi, rau má. Đó. Ồ, đây là cái nồi nước lèo xôi nhỏ ngoài nhưng mà vẫn có để thịt ở trong nữa nè cả nhà. Xương nữa. Xương, móng, thịt trong cái nồi. Nhỏ thôi. Nồi nhỏ. Là trong nồi bự cũng vẫn có những cái này luôn. Cái này xương ống nè. Dạ. Nồi căm đấy thì nấu nhiều lắm. Ồ đó. Chị gấp cái miếng này lên coi. Trời ơi. Này gân công. Wow. Này gân công. Nhìn hấp dẫn quá cả nhà ơi. Ở đây rất là nhiều nguyên liệu luôn. Wow. Đó, cái nồi bự ở trong. Đây là tới 2 nồi luôn nữa nè cả nhà. Vớt xương nữa nè. Wow, đây là cái nước lèo. Nước lèo chất lượng lắm nha cả nhà. Trời ơi. Đưa cái bao tay kìa. Đưa bao tay lại. Đây này, ống, xương ống. Xương ống bò. Ồ, ở đây là coi như mình xài móng bò chứ không có móng heo đúng không gì? Không, móng heo cũng có. Cũng có luôn. Móng bò này là mình làm gỏi chua ngọt. À, móng bò để làm gỏi. Kèm theo cho đừng ngán. Còn bán trong tô thì ai muốn ăn thì nên nói. Nhiều người là thích ăn giòn giòn cứng cứng. Dạ. Nước lèo thơm. Đây là coi như là đầy đủ. Đầy đủ con bò luôn, ai thích ăn cái nào là mình yêu cầu cái đó. Chiều sụn bò. Đặc biệt là nhiều loại chả nữa. Thì ở đây là Phú thấy có cái chả cua đúng không chị? Chả cua chả mình làm đó. Ồ. Ồ. Chả đập quyền. Lạ quá.
Hình như là chị có lót giấy lót lên thôi chứ đâu có phải là bọc đâu. Dạ không, lót thôi. À. Mà cho nó nóng lên chứ đợi chín rồi mình lấy ra thôi. Hơi đen cái mình lấy ra liền. Là cái hơi nước ở dưới đây nè cả nhà, nó sẽ phà lên là chín cái chả này. Lớp mỏng mỏng dưới rồi mình lấy ra. Rút ra. Wow, cả nhà ơi, có một khách tới ăn mua, không phải mua 300.000 xương sụn, họ có nguyên trái tim nữa kìa. Đây là heo với bò hay sao? Cái này bò không? Bò không? Cái này bò không? Wow. Bò không thôi. Nồi này là 50 kg xương. Ồ, 50 kg xương. Lúc nào mình bỏ heo, lúc nào là mình bỏ bò? Dạ, mình hầm xương bò trước xong rồi mình mới bỏ xương heo. À. Heo là bỏ vô cho nó đỡ, nó thanh nước, đỡ nghe mùi bò. Đỡ nghe mùi bò. Trời ơi. Lấy gì chú? Cái nào nó cũng khủng bố. Bao nhiêu ạ? 300.000, trời ơi. Rồi. Mua về bán hả ta hay sao ta? 300 Mua gì ăn nhậu á. Trời ơi, nhậu. Bỏ 2 cái lẩu là no. Trời ơi, cái này đúng thiệt, cái này mua về nguyên bàn nhậu mà mấy người mỗi người một cục. Rồi, nơi đây xương khói mơ nhắn ảnh. Lấy đi em, lấy mâm ra. Quá hấp dẫn á. Rồi, xong rồi. Em tốt bên kia luôn. Đó. Kệ đi, ở đây hấp dẫn hơn chứ gấp qua có gì đâu. Wow. Đây là chả này là mình tự làm ở đây luôn. Dạ đúng rồi, chả cua. Cái này là gọi là chả cua. Chả cua. Cái màu cam cam mà cua. Cái cam cam này là cái gì em? Dạ. Cái này là mình màu thôi. À, dầu điều đúng không? Dầu điều ở trên mặt thôi, còn ở trong là mình cua. Một điểm đặc biệt nữa ở quán bún bò Quế Gia Hội là có cái này, cái mắm ruốc xào Dạ, đúng không em? Mắm ruốc khế xào. À. Cái đó mình chấm hoặc là lạc quá thì mình bỏ vô mình nêm trong cho cái nước lèo nó thêm đậm. Mặc dù là ở trong nước lèo cũng đã có ruốc dạ, rồi đúng không? Cái này thêm cho nó thơm. Là chấm hẳn vô luôn, không có cần đâu cần pha mắm hay gì nữa. Dạ đúng đúng không? rồi. Mắm ruốc xào nha cả nhà. Còn ai không ăn mắm này được thì có nước mắm được. Mắm mặn. Ở đây là em mình nấu là chuẩn vị Huế luôn hay là mình có điều chỉnh để cho phù hợp? Dạ thì mình có thêm đam á cho nó ngọt một xíu chứ Huế quá người ta không ăn. Là có thêm rồi. Rồi bây giờ anh Huyền làm giùm anh 2 tô nha. Dạ. Một cái tô 35 là em chỉ bỏ đồ ăn lên thôi, không cần phải bỏ nước lèo đâu. Còn cái tô 50 là em cứ làm bỏ nước lèo, anh sẽ ăn cái tô 50. Anh muốn coi xem cái tô 35 nó như thế nào. Trụng bún bên kia kìa. Đây trụng bún nè. Nè, cầm luôn cho dễ. Dạ. Wow. Có. Cái tô 50 anh một lát hồi em lấy bún vừa vừa thôi nha. Trụng lần luôn hết hồn, tưởng tô đó bún. Tô này là tô 50. Trời ơi. Có hai là 35. Đây là tô 35 nè, coi sếp được những gì nha. Mình ăn gì mình cũng nói được mà đúng không em? Dạ đúng rồi, anh ăn món ăn gì? Ăn đầy đủ đi nha. Không thì tô 35 em xếp thử tô 35 đầy đủ đi là coi bán như thế nào. Em xếp đúng nha. Dạ, Đừng có khuyến mãi gì hết nha. Không khuyến mãi gì hết. Đúng cái thích là ok. Rồi 35 thấy là cũng nhiều á. Có tái nè, nạm nè. Vậy là 35 á. Là 35 mà đúng không? Rồi. Có gân vàng, tái, nạm, cái chả. Rồi bây giờ coi tô 50 luôn nè. Đúng vậy đủ chưa anh? Rồi đúng rồi. Rồi tô 50. Dạ. Là gì em làm thịt cẩm ra đủ. Ok. Đó cái chả. Chả này làm lâu không em? Dạ lâu lắm. Là mình phải buộc cái da hả? Hay là mình làm da mình cạo mỡ rồi mình cạo lông này nọ đủ thứ. Mà sao nhét cho được hay ha. Mình trải ra giống như thay giấy vậy đó. Trải ra rồi mình phết lên. Quét lên. Rồi cuốn lại.
Hiểu rồi. Dạ, để ngâm muối cho nó hết mùi da. Đó, tôi vậy là 2 tô xương giò luôn á. Hả? 2 tô xương giò luôn hả dậu? 50.000. 50. Ok. Nước luôn. Ok. Nước luôn ha. 2 tô xương giò. Này là tại 50 này là có cái xương, có cái gì? Đuôi với xương. Đuôi với xương. Mấy ai mà thích ăn nhiều gia vị hơn thì cứ nói là lấy. Đó. Nãy giờ cả nhà xem là biết cái tô nước lèo có cái gì rồi ha. Vừa đủ loại hết á. Xương heo, xương bò, móng, giò. Trời ơi, tô 50.000. Rồi, nhân viên. Cô chú cũng hài hước lắm nè. Rồi, cái tô này khỏi múc nước lèo. Tô này anh để cho mọi người coi thôi. Giờ ăn tới rồi cả nhà ơi, thì bây giờ Phú sẽ làm cái chén nước chấm, mà trong lúc đó thì Phú cũng chia sẻ lại là hồi sáng Phú có hồi nãy Phú có nói á, là cái vấn đề là hơi bị cực khổ ngày nay là tại vì cái này là địa chỉ chi nhánh 1, là mình có qua một chi nhánh 2 ở bên quận 4, địa chỉ là 209/38 đường Tôn Thất Thuyết. Nhưng mà quay không có được tại vì ở đó là bị nói chung là xảy ra một số vấn đề gì đó, cho nên là chị chủ ở đó là kêu qua bên đây quay nó sẽ dễ hơn đó, chứ không thôi là giới thiệu bên quận 4 rồi. Cái đường đi là mình cũng có quay sơ là cái đường bên đó là giống như cái nó đường bự nhưng mà nó là cái hẻm nha, 209 mình chạy tới đó mình hỏi bún bò Quế Gia họ đường quẹo vô là thấy. Rồi bây giờ cái ruốc xào nè, một cái ruốc xào vô nha. Đó, trưng ở đây, bỏ miếng sa tế vô, nên nhắc chanh không vậy, nhắc miếng chanh kích thích vị. Đó. Rồi Gia Phú và Mèo xin mời cả nhà, cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức tô bún bò Quế xịn sò phiên bản đau bao tử. Rất là ăn no quá. Rồi, đây mình nhìn lại một cái tô 35.000 nha, sẽ có những cái như cái này. Cái này là của bên tô 50 Phú bỏ qua. Đây có một miếng chả da nè, có bắp gừng vàng nè, chả cua. Tô 35 này cũng nhiều lắm á, thịt nè, nạm sắc là vậy. Ok, một phần Phú bỏ qua là nói chung là bò mà cả nhà, cho nên những cái phần da của móng hay là da bò đôi khi nó ở đây nó dùng sót cái lông, cho nên cái này là phù hợp. Mấy miếng này mình không ăn thì mình nói nha, phù hợp với nam giới hơn. Bây giờ thì mình thử nước lèo, Cất cái này đi, có nó luôn đi. rồi Gà, đây là tô 50 đúng không? đúng rồi, nước lèo nè, cái màu đó. Nước rất là đậm đà luôn, và ở đây cái nước lèo thì cả nhà cũng thấy là xương bò cho nên nó sẽ có cái mùi bò, dù là có đã heo nó đã át đi bớt rồi, chứ không có phải là cái mùi nó quá nồng đâu nha, nó đậm hơi nhẹ nhẹ thôi. Có vị ruốc ở trong cái tô này, nhưng mà nó vị ruốc này nó sẽ không có đậm, thì ai mà thích mình có thể bỏ thêm vô. Thì Phú bây giờ chúng sẽ bỏ thêm vô nha, nước là ok đó, bỏ một miếng vô. Rồi, muốn bò Quế thì cả nhà đều thích có cái này đúng không? Mình bỏ vô. Đó. Rau vô nữa. Hồi nãy cả nhà thấy cái tô bự đúng không? Phú đổi sang cái tô nhỏ rồi. Tại vì cái tô bự á chỉ thấy nước không à, không có thấy đồ ăn, khó chia sẻ cho cả nhà. Rồi, xuống. Cái miếng chả nhìn ngon quá ha. Chả da. Rồi là miếng bún thôi, trộn sa tế thôi, tô ngập tràn nữa. Ok,
Đây cho bún mạnh tay lắm đó nha. Ngon à. Trong cái ruốc này có xả, những cái xả dụng á, mặn mặn ngọt ngọt rất là thơm xả luôn. Như một hỗn hợp chén sa tế chúng ta đi ăn phở mà chúng ta pha rồi đó. Cái gì vậy? Cái gân vàng á. Ê bạn, mình nhớ bạn không ăn những món có mắm đúng không? Đúng rồi bạn. Tại sao bún bò bạn đạo? Bún bò này không có bị mùi nặng quá, tại vì có nhiều chỗ Nó có mùi mắm ruốc mà. ít. À, đó là vậy. Chỉ cần không thấy hình ảnh của nó là dễ ăn hơn thì các bạn hiểu không? Gì đây? Rau gì? Từ từ nè. Thực sự là cái ruốc là ngon lắm. Thơm luôn, đậm luôn. Chú ơi, ăn đây lên đây chú ơi. Cứ ăn miếng thịt. Dày ghê. Gầy lắm. Tô 35 nặng ra. Giờ này tô 50 sắc rồi. Rất đều, miếng nào không ngon. Chú lấy đấy đâu mà chú? Ngon hả? Ngon đây được không? Mà mềm chắc thịt nha. Cảm giác mình nhai á, cái xớ thịt nó săn. Mình rất là dễ nhai. Đây. Rồi. Chú lấy do để chú em để chú. Chưa? Cái này biết không? Cái này dân trong phải không? Nghe đã rồi đó, nghe có tái nữa. Đâu rồi ta, nó lặn đâu rồi. Đây. À, ở bên chi nhánh 2 á nha, thì sẽ không có bán tới 9 giờ tối như ở đây. Ở bên bệnh chỉ bán tới khoảng khoảng 6 giờ mấy 7 giờ thôi là dẹp rồi. Cho nên mình lưu ý nha, ai còn từ quận 7 qua đây, ai bên quận 4 mình ở bển. Với lại cái quầy bên bển nó cũng sẽ không có hấp dẫn, nó không có bự nhiều như ở đây. Đồ ăn thì cũng có đủ á. Ngọt. Mùi thơm ruốc á, nó lan tỏa ra miệng, nó hôi không, thơm. Không, ai kỳ như bạn này mình mới thấy hôi chứ. Đây, bún chả mình ăn sau cuối, còn cái chả cua nữa. Phết lên. Lại cho này nữa. Ăn trứng nó chuyên dụng. Cả nhà thấy tiệm bún bò này sao? Hấp dẫn không? Vừa có xương bò, xương heo, nước lèo, quá trời thứ luôn. Rồi mà nấu là cũng nấu riêng trong một cái nồi nữa để nó sôi một. Cho tụi mình cảm nhận ở phía dưới nha. Rồi bây giờ mình ăn từng loại chả nè. Đây, chả cua. Nó không hay là chấm? Ăn không. Rất là giòn, thơm. Nó tiêu hồi nãy là cắn á, nó có cái sớ dai. À, trong kênh mình cũng có nhiều, thấy có nhiều bạn rất là thích nhậu nhẹt đúng không? Thì ở đây em thấy nãy giờ rất là nhiều là các thanh niên đến đây ngoài ăn thì cũng có thể là mua lẩu ra ngồi lai rai. Có bằng rượu ở đây luôn mà. Ủa vậy? Có hả? Có luôn, có bán rượu luôn không ta? Wow. Coi như là quán này là Không được rồi, không được. quán đa dạng.
Cái chả nè, cái chả này nữa nha, ngon ghê không? Chấm ha. Chấm. Chấm đi cho hấp dẫn. Nó mềm giòn ghê. Cắn. Đã rồi. Đây luôn. Rồi. Tính ra thì Phú Kỵ món bún bò Huế, nhưng mà món bún Huế đây thì cái vị nó khá đặc trưng, với vị nó mạnh á, nó phù hợp với, cũng hợp với vị với mình. Xin phép cả nhà nha. Ôi trời luôn, không được, cũng còn đồ ăn, còn cái đuôi nữa. Để làm chơi. Nó làm gì đâu? Rồi xong, lại một quán nữa nằm ở trong hốc Bò Tóa mà tụi mình đã mòn đi xe tải được mà bà hốc bà Tóa. ý là nó nằm trong một cái đường mà mình không có nghĩ là ở đây là không có bán cái gì luôn á. Rồi thì Mày nói bà hốc ai khen không biết nữa. Rồi, xin lỗi cả nhà. đó. Rồi thôi thì cái clip cũng đến đây là kết thúc. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip, và cái món bún bò Huế ở đây được nấu rất là đậm đà, thì cả nhà đã xem đầy đủ quy trình mà khi mà họ làm. Và cái tô này nó sẽ bún bò này nó sẽ thơm, rất là thơm mùi bò, và đã có heo nó dằn bớt cái mùi lại, cho nên nó có mùi nó cũng không quá nồng đâu. Và mình có thể điều chỉnh, ai mà thích thêm ruốc thì bỏ thêm ruốc vô, đặc biệt cái ruốc xào nha, chấm ăn nó rất là bắt vị. Cả nhà đến đây hãy thử nha, rồi cho tụi mình bình luận ở dưới. Cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip nãy giờ. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại. Thiếu gì không? Thiếu gì? Thiếu gì không? Không thiếu gì hết. Sống giờ mờ 7 giờ. Nói hồi đầu clip rồi.